mến thơm thơm từ đâu. Mình xin cũng thử rồi. Mua cái khác đây, mua cái khác đây, mua dưới này. Cảm giác hả mấy đứa? Ngon quá Bình à. Bình ơi Quỳnh. Chưa kịp đi học nữa là có bánh ăn nữa Quỳnh. Nắp giật cái gì Sinh? Nắp giật hả? Cảm ơn cô Phương. Cảm ơn cô Phương. Đã cho tôi một miếng bánh là to à. Dạ không nghi. Ồ, ăn cái miệng tầm lem rồi. Xuống Bình ơi. Quỳnh. Một bàn 350S. Bự quá. Cảm giác sao Quỳnh? Quá béo. Dạ coi cái bánh này. Xui xẻo luôn.